Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh canh tôm nha, với bánh canh cái kiểu sắc tai nè, hay còn gọi là bánh canh tép, nước cốt dừa của miền Tây. Sợi bánh canh thì dai dai, mềm và có độ trong veo, ăn rất là ngon luôn, hòa cùng với cái vị béo ngậy từ nước cốt dừa nè. Tép và thịt ngọt, thơm tự nhiên, rất là dễ làm. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị đây là 400g bột gạo lọc ha, 200g bột năng á, thêm muỗng cà phê muối nữa ha. Bây giờ sẽ cho cái phần bột gạo vô trước nha, mình chừa bột năng lại, cho muối vô luôn và trộn sơ cái, xong rồi cái mình hãy chuẩn bị phần nước để cho vô. Thì phần nước này mình cho vào 1 lít nước, lường cho đủ 1 lít, xong rồi các bạn sẽ khuấy đều lên để cho bột nó tan. Sau khi mà bột nó tan kỹ rồi thì mình để nửa tiếng cho nó nở ra. Mình chuẩn bị ở đây là tôm sú lột sạch vỏ là 300g và 200g thịt nạc dăm, mình xay ra nha. Tôm sú thì nó ngon hơn. Hành lá cắt nhỏ nhỏ ra, để chút nữa mình nêm vào trong cái nồi bánh canh nó sẽ ngon. Tỏi và hành tím lột sạch phần vỏ, xong các bạn sẽ băm cho nó nhỏ nhỏ để chút mình xào. Phần tôm này thì các bạn sẽ đập ra một phần, còn phần thì mình cắt ra hạt lựu. Mình đập ra cái mình băm nhỏ nhỏ, phần nữa thì cắt hạt lựu để mình cho vào, khi ăn vào nó có tôm nó cũng ngon. Đập ra vậy thì mình băm lại nó sẽ kết dính hơn so với các bạn xay. Rồi bây giờ quay trở lại thao bột, các bạn sẽ khuấy đều lên nha, cho bột nó đều lại, nó không có bị lắng dưới đáy. Cho hết vào trong cái chảo chống dính, để các bạn sẽ đem lấy trùng bột cho bột nó đặc lại á. Mình sẽ thêm vào trong bột muỗng canh dầu ăn. Rồi bây giờ sẽ bắt lên trên bếp để khuấy bột. Khuấy bột thì các bạn để ở mức lửa vừa thôi, và mình khuấy đều vậy nè, cho bột nó không có bị ốc trâu á, nó không đóng ở dưới đáy chảo. Khi chút nữa nó đặc nó cũng đều hơn. Bột bắt đầu có dạng sệt lại, các bạn vẫn tiếp tục khuấy nha. Bây giờ thì có thể tắt bếp á. Rồi các bạn sẽ cho cái phần bột năng vô nè. Bột dừa hơi đặc thì mình cho bột năng vô. Trong lúc mà bột nó còn nóng, các bạn sẽ trộn đều lên. Cái bột nó nóng nó sẽ giúp cho bột năng nó đều hơn, và phần bột này của mình nó tan nhanh, nó không có bị ốc trâu, nó không quện lại thành cục á. Trộn cho thật là đều để bột của mình nó đặc lại. Phần bột nó sẽ đặc lại hơn và nó khô ráo vậy nè. Các bạn sẽ cho hết vô trong cái thau để mình nhồi bột á. Mình thêm vào đây thêm 1 muỗng canh dầu ăn nữa. Trong lúc bột còn nóng, các bạn sẽ nhanh tay mình nhồi để bột nó tan đều mà nó không ốc trâu. Đây cũng chính là cái bước mình giúp cho bột nó mịn và nó dai tự nhiên. Nếu mà không có cái bước nhồi kỹ này thì bột nó không có được dai nhiều á. Dùng cái khuôn, hoặc là các bạn nếu mà xắt tay thì mình pha thêm chút xíu bột năng nữa, cán ra thớt và xắt tay nha. Làm khuôn thì nó nhanh hơn. Nước đã bắt đầu sôi, các bạn cho 1 muỗng canh dầu ăn nữa và 1 muỗng canh giấm ăn. Các bạn sẽ mình đè cái khuôn xuống nè. Bột này mình nhồi kỹ thì bột nó dai và nó cũng mềm tay, chứ nó không có quá cứng đâu. Thả vô xong thì các bạn để ở lửa trung bình nha. Mình để cho sợi bánh canh này nó chín từ từ á, không có cần phải lửa lớn quá đâu. Nếu mà nồi lớn thì các bạn ép nhiều xuống, còn nồi nhỏ nhỏ thì mình ép vừa vừa thôi, rồi mình vớt cái phần đó lên rồi ép tiếp. Sau khi các sợi bánh canh mà nó nổi lên trên mặt hết vậy là được nha, là bánh canh nó chín rồi. Mình sẽ vớt lên hết luôn, đừng có nấu lâu quá nó mềm.
cho vô trong cái thau nước. Mình sẽ rửa cái phần bột lại á, để cho bánh canh nó không có bị hôi mùi bột. Và nãy cũng có cho giấm rồi cho nên nó không bị hôi. Bắt cái chảo mình cho vào 3 muỗng canh dầu, phi thơm phần hành tím và tỏi. Khi hành và tỏi nó thơm rồi, các bạn cho thịt và tôm vô mình xào nha. Mình sẽ xào vậy là để cho cái phần tôm á, nó có cái tỏi phi á, nó thơm hơn. Mình cho vào đây cái nước cốt dừa lõm để mình nấu trước nha. Nêm vào đây 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hạt nêm, muỗng cà phê muối. Nước mắm ngon thì khoảng 2 muỗng canh. Nấu cho hỗn hợp sôi lên. Rồi bây giờ các bạn sẽ vớt hết cái phần bánh canh ở trong cái thau nước nè, cho nó khô ráo. Cho hết vô trong cái nồi nước súp. Mình thả vô và cho nó ráo nước thì mình hãy cho vô nha. Rồi các bạn vẫn tiếp tục mình nấu cho sợi bánh canh nó ngấm đều nước cốt dừa. Và cuối cùng thì mình sẽ cho vào đây nước cốt dừa đặc á, hay còn gọi là nước cốt nhất. Cái phần nước cốt nhất á, các bạn cho vô sau vậy á, thì giúp cho nó giữ được cái độ béo. Và chỉ cần nấu cho nó sôi lên nữa là mình tắt bếp, không có cần nấu lâu nha. Nó sẽ mất cái vị béo á. Và bánh canh tôm hay là bánh canh nước cốt dừa kiểu miền Tây đã làm xong thì các bạn cho hành lá vô. Mình cho hành lá vào cuối cùng thì hành nó sẽ thơm hơn. Nhìn cái sợi bánh canh nè, nó dai và nó trong. Nhìn rất là ngon ha. Sẽ múc bánh canh ra. Chỉ với chút xíu thời gian các bạn đã có được cái nồi bánh canh ngon. Cùng với cái nước cốt dừa nó béo béo nè, sợi bánh canh tự làm, ăn nó ngon và nó không bị quá dai. Mình cho lên đây thêm một ít tiêu xay nữa. Món bánh canh đã hoàn thành. Vừa ngon mà vừa dễ nữa. Ai cũng có thể làm ngay tại nhà để thưởng thức. Bánh canh này thì các bạn ăn nóng hay là ăn nguội gì cũng ngon nha. Nó có cái mùi thơm ngon nè, và nó có cái vị béo. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Sợi bánh canh có độ dai dai mềm mềm, không quá dai mà cũng không có bị quá mềm nha, vừa ăn luôn. Mình nêm gia vị cũng vừa. Trong lúc nêm nếm thì các bạn thử lại cho nó có cái vị ngọt mặn thì ăn nó mới ngon, đừng có quá nhạt. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng với nồi chè bánh canh tôm. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Hello Trà Vinh. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.